Chào mừng bạn đến với kênh của Hà. Từ khi cha mất sau một vụ tai nạn, con không cha như nhà không nóc, Ken trở nên khá nhạy cảm và nổi loạn. Ham ngủ hơn ham học, thầy giáo mắng mỏ anh chàng, thật tệ, cha của cậu chắc tự hào về cậu lắm nhỉ. Tức máu vì ông giáo cà khịa mình, cậu học sinh cá biệt tương luôn một đấm vào mặt ông thầy. Từ đây, anh chàng bị phạt cấm túc tại nhà. Ở Mỹ thật hiện đại, không cần có anh dân quân tự vệ hay phường xã nào bắt ghế ngồi trước nhà theo dõi. Một chiếc máy được gắn vào chân Ken, và cậu không được đi đâu vượt quá khoảng cách cho phép. Khoảng cách này tính từ chiếc máy theo dõi đặt trong nhà quét một vòng tròn, với bán kính 30 mét do cảnh sát cài đặt. Nếu vô tình đi quá xa, Ken có 10 giây để nhanh chóng quay trở lại nhà, trước khi vòng chân phát tín hiệu báo động. Thời đại này đủ thứ ăn chơi giải trí tại chỗ, Ken không thấy buồn. Anh xem tóm tắt phim của Hà Châu để rửa mắt. Toàn các em xinh tươi nhỉ. Rồi thì gọi thức ăn nhanh mang đến tận nhà, vừa chơi game Liên Quân vừa ăn khô gà của Độ Misi. Chán rồi, anh lên kênh thời sự xem tin tức đó đây. Một người phụ nữ mới bị bắt cóc, chiếc xe đáng ngờ hiệu Mustang, bị móp một bên đầu xe. Đang hay thì mẹ Ken vào, sướng nhỉ. Bà vừa dọn dẹp căn phòng bừa bộn, vừa cằn nhằn cậu quý tử lười biếng ở dơ. Đàn gảy tai trâu, ca bài ca con cá mãi nó không thèm nghe. Bà điên tiết tắt mạng wifi và cắt luôn dây cáp tivi, khiến cuộc sống của Ken trở nên thống khổ. Thanh niên chăm chỉ được một ngày. Hôm sau, chàng lắm chiêu bắt đầu nghĩ ra trò mới. Anh quan sát những người hàng xóm xung quanh nhà mình. Chuông cửa vang lên. Có một ngọn lửa bùng cháy khi cửa trước mở ra, và Ken điên cuồng dập lửa. Hóa ra đây là một trò chơi khăm của lũ trẻ hàng xóm khi biết anh không thể đuổi theo tụi nó. Ken nhận ra mình đã rời khỏi nhà quá xa, đèn màu đỏ trên chân đã bật. Anh nhanh chóng quay về nhưng không kịp nữa rồi, cảnh sát đã đến. Một gậy nhé. Đúng 3 gậy là sập kênh nha con. Thằng nhỏ sợ rồi, nó đo khoảng cách quanh nhà, rồi cắm cờ căng dây nhắc nhở mình không được vượt ra khỏi ranh giới. Từ phòng làm việc của cha mình, Ken bắt đầu học làm thám tử. Từ đây, anh nhận ra cô gái nhà bên khá là ngon cơm và có thú vui tao nhã thích lột đồ bên cửa sổ. Anh hàng xóm đẹp trai là cá bảy màu thích gạ gẫm mấy em trai non tơ và khoái xem phim ấy. Tối đó, khi đang dùng ống nhòm quan sát xung quanh, Ken thấy một chiếc Mustang lao tới. Người hàng xóm đáng kính ôm một bao ni lông bự ra khỏi chiếc xe móp một bên đầu như truyền hình đã đưa tin trước đó. Hôm sau, thằng bạn chí cốt đến thăm. Anh thám tử rủ bạn mình xem chung cho nó máu. Thằng bạn số hưởng, lần đầu xem trộm đã hời toa, cô hàng xóm khỏa thân bơi lội tung tăng như cá. Thấy có kẻ theo dõi từ xa, nàng lao đến nhà Ken để hỏi tội hai kẻ nhào ngó. Hai chàng trai lấp liếm, bọn anh không thấy em buôn bưởi bên hồ đâu nhá. À, mà có thấy một chút, nhưng quả dâu ngô kia thì thật sự là xem không rõ. Ý anh không phải vậy. Bọn anh chỉ đang theo ông lão nhà bên, có vẻ như lão là một kẻ giết người hàng loạt. Đêm đó, hai chàng trai lại nhòm ngó ông hàng xóm. Dù tóc đã hoa râm nhưng vẫn còn sung lắm, đưa cô bướm đêm xinh đẹp về nhà. Ông lão chuẩn bị lò kỹ càng để nướng củ khoai già sắp bủng. Có vẻ như cả hai người đang có khoảng thời gian vui vẻ cùng nhau. Được một lúc, Ken thấy người phụ nữ trông rất kinh hãi. Ken ngay lập tức ghi lại bằng máy ảnh tiện dụng của mình, nhưng đèn flash vô tình bật lên. Ông lão đã biết có kẻ nhìn trộm. Vài phút sau, Ken nhìn thấy người phụ nữ lên xe và lái đi. Không lẽ mình nhầm? Thánh nhìn trộm bối rối tự hỏi. Theo dõi tiếp, anh thấy ông kéo một túi ni lông to dính máu về phía gara xe. Cả ba cô cậu quyết định điều tra ông lão. Cô hàng xóm đi theo ông đến một cửa hàng khi ông đang mua xẻng. Ken theo dõi từ trong nhà. Cậu bạn lẻn vào xem xét xe của ông, nhưng không có chút manh mối nào. Tối hôm đó, cậu bạn đến thông báo để quên điện thoại trên xe. Đột nhập vào gara xe để lấy lại điện thoại, cậu bạn mô tả ở đây có mùi hôi thối của xác chết, có rất nhiều máu chảy ra từ gói hàng. Khi cậu đang ở bên trong, cửa gara đóng lại, ông lão đang ở nhà. Hoảng hốt, Ken cầm lấy cây gậy bóng chày. Không kịp suy nghĩ gì nhiều anh chạy đến nhà hàng xóm cứu bạn. Chưa kịp làm gì thì cảnh sát ập đến. Ken cố gắng giải thích có xác chết bên trong nhà, nhưng khi kiểm tra họ chỉ tìm thấy một con hươu mà ông lão vừa săn được. 2 gậy nhé, sắp banh xác rồi. Còn thêm một gậy nữa là vào tù con nhé. Đang lo lắng cho sống còn của thằng bạn thì Ken tìm thấy hắn trong tủ nhà mình. Thì ra thằng bạn rảnh háng quá nên muốn chơi khăm đây mà. Xem lại đoạn phim quay được, hai cậu bé phát hiện thật sự có xác một người phụ nữ trong nhà ông. Lúc này đã muộn rồi, mẹ của Ken sang nhà xin lỗi hàng xóm và đã bị ông lão bắt giữ. Ông đến nhà, tấn công hai cậu bé. Ken cố gắng nắm lấy máy theo dõi giúp phích cắm để cảnh sát đến, nhưng đã bị lão ngăn cản. Ken quyết định chạy ra khỏi nhà và định chạy càng xa càng tốt để chiếc vòng ở chân phát tín hiệu đến sở cảnh sát gần đó. Nhưng ông lão đã tóm được anh ta trước khi Ken có thể thoát ra. Đánh ngất anh chàng, ông trói anh lại.
mày là một đứa hư hỏng bị cấm túc, sẽ vui lắm nếu tao gắn cho mày thêm tội giết hại một số người nữa, như mẹ mày chẳng hạn. Ken đập cây bút vào lão khi lão bắt cậu viết lời thú tội. Cô hàng xóm đến chơi và phát hiện ra sự việc. Ông lão điên cuồng đuổi giết cả hai. Sau cuộc vật lộn nghẹt thở trong nhà Ken, cả hai lao ra ngoài băng qua nhà cô hàng xóm và nhảy xuống bể bơi nhà nàng. Khoảnh khắc máy giò trên chân anh chạm vào mặt nước, Ken biết rằng cảnh sát sắp đến. Vì vậy, nhiệm vụ hiện tại của Ken là cứu mẹ mình ra khỏi nhà của ông lão. Vãi, lại là thằng nhỏ. Quá mệt mỏi với Ken, sĩ quan cảnh sát định ăn xong bữa tối trước khi ngăn cậu bé lại. Sĩ quan cảnh sát sau khi ăn xong, anh đến hiện trường tìm cậu bé lì lợm thì bị ông lão tiễn bay màu. Trong nhà của ông hàng xóm, cuối cùng Ken đã tìm ra nơi mà ông giấu các thi thể. Nhưng cửa vào quá hẹp so với anh. Bước vào một căn phòng có giường và nhiều thiết bị y tế, Ken tìm thấy thẻ căn cước của người phụ nữ đã vào nhà ông. Anh nhận ra rằng người phụ nữ chưa bao giờ rời khỏi căn nhà này. Tìm thấy một căn phòng sau chiếc tủ bí mật, Ken bị rơi xuống vũng nước. Mắc kẹt trong vũng nước, Ken nhận ra xung quanh mình có rất nhiều xác chết đang thối rữa. Hóa ra đó là nơi mà ông hàng xóm che giấu tội ác của mình. Cố thoát ra ngoài, cuối cùng Ken đã tìm được mẹ. Ông lão ra sức ngăn cản hai mẹ con vượt thoát ra ngoài và tìm cách sát hại họ, nhưng Ken đã dũng cảm chống lại kẻ sát nhân và đã cứu được mẹ mình. Ghi nhận những cố gắng của Ken, máy giò đã được gỡ bỏ. Từ một học trò cá biệt, bị cấm túc và suýt bị bỏ tù, Thánh nhìn trộm đã trở thành anh hùng của cả khu phố. Nói vậy thôi, chứ nhòm ngó nhà người khác thường là thói quen không tốt nha cả nhà. Nó vi phạm quyền cá nhân của mỗi người đó. Bởi lẽ, đâu phải lúc nào hàng xóm cũng là kẻ sát nhân đâu, phải không mọi người? Đừng ngần ngại đăng ký và cho Hà một like để khích lệ tinh thần nhé. Mình sẽ cố gắng làm những sản phẩm hay và chất lượng hơn nha. Cảm ơn cả nhà đã xem phim và mến chào tạm biệt. Một lời nhắn gửi sau cùng, các bạn hãy cho Hà cơ hội phục vụ các bạn lâu dài. Hãy đăng ký kênh sơ cua thứ hai của Hà để lỡ may mình bị anh tắp, ảnh thọc gậy, thì mình còn có cái để tiếp tục gặp gỡ và giao lưu cùng các bạn nha. Trân trọng cảm ơn cả nhà.